Trong Đấu La Đại Lục, nhân vật chính của chúng ta nếu nói về thiên phú cùng sự thông minh, chắc hẳn cũng không có ai vượt qua được anh ấy rồi đúng không các bạn? Không chỉ sở hữu vẻ ngoài đẹp trai, tính cách của Đường Tam cũng khiến mọi người cực kỳ yêu mến. Và những vị thần cũng vậy, họ cũng luôn chờ đợi một người hoàn hảo cả về sức mạnh, tài trí lẫn tính cách để chọn làm người kế thừa thần vị. Có thể nói, Đường Tam cũng khá may mắn, sở hữu sức mạnh, bản lĩnh cùng sự thông minh, Đường Tam cứ đi tới đâu, hắn lại gặp được cơ duyên đến đó. Trong lần đi tới Sát Lục Chi Đô, thứ hắn đạt được chính là Sát Thần lĩnh vực. Để rồi sau đó, trải qua thời gian, khi lĩnh vực tiến hóa tới cảnh giới Tu La lĩnh vực, Đường Tam nhờ thế đã được Tu La Thần nhắm tới. Tiếp theo, khi Đường Tam vừa chuẩn bị đi tới Khải Thần đảo, hắn lại được Hoàng đế Thiên Đấu Đế quốc ban tặng cho bảo vật. Đó chính là Hãn Hải Càn Khôn Cháo, một vật chứa đựng thần niệm của Hải Thần lưu lại trong đó. Và khi sử dụng nó, đây cũng là lúc Đường Tam chính thức được Hải Thần tuyển chọn. Sau rất nhiều năm, cuối cùng vị thần này cũng tìm được người kế vị thần vị của mình. Và để chắc chắn hơn, sau khi Đường Tam đi tới Khải Thần đảo, Hải Thần đã ban cho hắn 9 khảo hạch, hoàn thiện 9 khảo hạch này, Đường Tam sẽ chân chính trở thành Hải Thần. Không những thế, vì biết Tu La cũng có ý dòm ngó người thừa kế thần vị. Bởi vậy, Hải Thần đã tận lực giúp đỡ người thừa kế này trải qua những thời điểm khó khăn và nguy hiểm tới tính mạng để hắn ta mau chóng thành thần. Và công sức của Hải Thần cuối cùng cũng được đền đáp. Đường Tam đúng là một người biết ăn quả nhớ kể trồng cây. Trong cái ngày hắn ta đứng trước hai lựa chọn thần vị, nhớ tới việc được Hải Thần rất nhiều lần giúp đỡ, Đường Tam cuối cùng đã lựa chọn truyền thừa Hải Thần. Không chỉ vậy, sau đó Đường Tam còn hoàn mỹ truyền thừa và được ban thưởng vô cùng lớn. Thế nhưng với Tu La Thần, khi gặp được người hữu duyên lại rất phù hợp với tiêu chí mà mình đang tìm kiếm, đó là người đủ thông minh và quyết đoán để có thể ngồi lên vị trí chấp pháp giả ở tại thần giới. Ông nào có thể bỏ qua cơ hội tốt như vậy cơ chứ? Ở thời điểm Đường Tam đã gần như hoàn thành xong khảo hạch của Hải Thần, Tu La Thần vẫn dụ dỗ Đường Tam đến với thần vị mạnh mẽ của mình ở lúc Đường Tam tới gần Tu La Ma Kiếm. Thế nhưng đáng tiếc, lần đó Đường Tam đã không tiếp nhận nó. Tuy vậy, thần niệm của Tu La Thần vẫn ở sẵn trong cơ thể Đường Tam, nó chỉ bị Đường Tam áp chế lại bên trong tay trái mà thôi. Tại trận chiến thành Gia Lăng Quan, sau khi Đường Tam bỏ mạng, Tu La Thần không chỉ phớt lờ để hai vị thần là Cửu Thải Thần Nữ và Thực Thần xuống hồi sinh Đường Tam, ông còn dùng thần niệm của mình chặt đứt đi thần niệm mà La Sát Thần lưu lại trên người Đường Tam, khiến Bỉ Đông chủ quan và cứ nghĩ rằng đối phương lúc này đã không thể sống được. Và cũng nhờ vậy, Đường Tam đã được bình an hồi sinh một lần nữa. Càng đặc biệt hơn, trong trận chiến ngay sau đó, vào khoảnh khắc Đường Tam lại một lần nữa đứng trước cửa tử khi đón nhận một kích tới từ La Sát Thần Bỉ Đông. Tiểu Vũ trong lúc bay đến cứu Đường Tam, thần lực của Tu La Ma Kiếm trong cơ thể nàng đã được Tu La Thần dẫn động và hòa vào làm một cùng Đường Tam, khiến nam nhân kia đã có thể trực tiếp tiếp nhận thần vị Tu La Thần. Có thể nói, với Tu La Thần, ông đã chọn thời điểm quá tốt, Đường Tam trong lúc đó không có cơ hội có thể từ chối thần vị của ông nữa. Và cứ như vậy, Đường Tam nghiễm nhiên đã có thể sở hữu thần vị Tu La Thần. Kể từ đây, Đường Tam chính thức có được hai thần vị cực kỳ mạnh mẽ, đó chính là Hải Thần cùng Tu La Thần. Không chỉ sở hữu hai thần vị, quan trọng nhất với Đường Tam, hắn còn sở hữu hai kiện thần khí cực kỳ mạnh, đó chính là Hải Thần Tam Xoa Kích cùng với Tu La Ma Kiếm. Có hai thần khí trong tay, Đường Tam sau đó đã dễ dàng đánh bại hai vị thần khi trước đã lấy mạng mình, đó chính là La Sát Thần Bỉ Đông và Thiên Sứ Thần Thiên Nhật Tuyết. Lúc này, ở tại thần giới, mặc dù biết Tu La Thần đã dùng mưu mẹo của mình để chiếm lấy Đường Tam, thế nhưng Hải Thần cũng chẳng làm được gì, ông chỉ đành chấp nhận chia sẻ người thừa kế với Tu La Thần mà thôi. Còn Tu La Thần, ông lại vui mừng hơn ai hết, vừa kiếm được người truyền thừa thần vị, sau này lại có thể chỉ bảo để Đường Tam kế thừa vị trí chấp pháp giả của mình. Còn mình, ông có thể nhàn nhã đi ngao du sơn thủy, thật đúng là chuẩn hết nước chấm. Còn về phần Đường Tam, lúc này đây, khi kế thừa tới khai thần vị, có thể nói anh chàng này đã có trong tay tất cả, từ thần vị mạnh nhất đến thần khí gần như mạnh nhất. Giờ khắc này, cho dù bất kỳ vị thần nào muốn lấy mạng Đường Tam một lần nữa, chắc cũng phải toát mồ hôi hột đúng không các bạn? Còn các bạn thì sao? Theo các bạn, Đường Tam với song thần đã đủ bá đạo chưa? Comment ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé! Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại!